Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi xử lý xong đám người Kim Cương Tông, Hứa Thanh đã đi đến truyền tống trận và thoát ly khỏi nơi này. Không lâu sau, hắn bước ra khỏi truyền tống trận số 3 và đặt chân đến một tòa hùng thành phồn hoa tấp nập. Địa phương này chính là Thất Huyết Đồng. Không lãng phí thời gian, Hứa Thanh đi đến bàn thẩm tra nhập thành. Tại đây, hắn đối mặt với một nữ tử trẻ tuổi và một nam tử tuấn mỹ nhưng vô cùng ngạo mạn. Khi Hứa Thanh trình ra tấm lệnh bài màu trắng cũ kỹ, thái độ lạnh lùng của nữ tu sĩ bỗng chốc tan biến. Nàng nhìn sâu vào mắt hắn, giọng nói mang theo chút ngạc nhiên, xen lẫn thiện cảm. Thì ra là sư đệ muốn bái nhập tông môn, chúc ngươi ở Thất Huyết Đồng vui vẻ. Nữ nhân này nhiệt tình đến mức còn ân cần nhắc nhở về quyền lợi và giục hắn nhanh chóng hoàn thành khảo thí. Trái ngược hoàn toàn, nam tu sĩ bên cạnh nàng lại lười biếng mở mắt, thanh âm hắn ta vang lên nói: "Ta cá là hắn không trụ nổi quá 2 tháng, hoặc là bị đuổi, hoặc là bốc hơi khỏi thế gian này, chẳng còn dấu vết." Không quan tâm đến lời nói này, Hứa Thanh im lặng thu lệnh bài rồi bước vào bên trong đại môn rộng lớn. Thành trì hoa lệ, sạch sẽ đến mức giả tạo. Dưới ánh chiều tà, một nữ tu ném đan dược xuống sông, khiến đám nam nhân lao xuống tranh cướp điên cuồng như loài cá đói. Khi hoàng hôn tắt nắng, cả thành phố chìm vào tĩnh mịch, nhà nhà cửa đóng then cài, bằng khứu giác nhạy bén của kẻ lớn lên từ khu ổ chuột, Hứa Thanh ngửi thấy một mùi vị quen thuộc lẩn khuất trong không khí. Đúng vậy, chính là mùi của sự nguy hiểm. Màn đêm buông xuống và đó cũng là lúc bộ mặt thật của thành phố lộ diện. Khi đang tìm phòng trọ nghỉ ngơi, Hứa Thanh vô tình nhìn thấy một cô gái bị thương đang tuyệt vọng chạy trốn khỏi 7-8 gã đại hán hung tợn. Không ngờ rằng, để thoát thân, cô gái kia bất ngờ chỉ tay vào Hứa Thanh rồi hét lớn: "Đã lấy được điểm cống hiến rồi, tại sao ngươi còn đứng được ra đó, chạy mau đi." Một lời vu oan giá họa hoàn hảo. Đám truy sát lập tức chia làm 2 ngả, 4 gã tu sĩ luyện thể đằng đằng sát khí lao thẳng về phía Hứa Thanh. Hắn lùi lại một bước, trầm giọng giải thích: "Ta không quen biết cô ta." Ở phía đối diện, tên đầu lĩnh cười khẩy, sát ý lộ rõ trong từng câu chữ: "Oát con, cần gì biết hay không, coi như số ngươi tận." Dứt lời, 4 gã đại hán đồng loạt ra tay, kẻ vung quyền, kẻ rút đao tẩm độc, quyết tâm dồn thiếu niên vào tử lộ. Trong khoảnh khắc sinh tử ấy, Hứa Thanh không lùi nữa, hắn hóa thành một tia chớp đen xé toạc màn đêm. Bùm, một quyền mang theo kình lực ngàn cân đánh thẳng vào kẻ địch đầu tiên, khiến gã ngã gục ngay lập tức, sinh cơ đoạn tuyệt. Cùng lúc ấy, Hứa Thanh xoay người cực nhanh, dùng vai húc mạnh vào kẻ cầm đao. Cú va chạm tựa như núi lở, khiến xương cốt tên giao hỏa kia rã rời, văng ra cả trượng. 2 quyền tiếp theo được tung ra với tốc độ kinh hoàng, đánh gục hoàn toàn 2 kẻ còn lại. Tất cả chỉ diễn ra trong vỏn vẹn 2 nhịp thở, 4 kẻ địch đã nằm bất động. Chứng kiến một màn này, 4 tên còn lại ở phía xa kinh hoàng dừng bước. Tên đầu lĩnh sợ mất mật, quay đầu bỏ chạy thục mạng, nhưng đã quá muộn. Hứa Thanh phóng tới, kinh lực xuyên thấu hư không, 3 tên đồng bọn ngã xuống với vết thương chí mạng trên thái dương. Lúc này đây, chỉ còn lại tên đầu lĩnh đang run rẩy, tuyệt vọng van xin: "Đạo hữu, ta là người của Dạ Vương, xin đừng." Thế nhưng Hứa Thanh không để gã nói hết câu, một chưởng dứt khoát giáng xuống, mọi ân oán chấm dứt, diệt cỏ tận gốc. Ngay sau đó, từ bóng tối của một khách sạn gần đó, một lão già trưởng quầy lưng còng bước ra. Lão thản nhiên nhìn hiện trường trước mắt, như thể đang ngắm cảnh, rồi cất giọng khàn khàn: "Tiểu tử, có xử lý mấy cái xác kia không?" Hứa Thanh lạnh lùng từ chối và hỏi thuê phòng. Đêm đó trong căn phòng trọ, hắn kiểm kê chiến lợi phẩm từ Kim Cương Tông. Lần thu hoạch này giúp hắn thu được một túi trữ vật quý giá, hơn 30 bình thanh trần đan và choáng ngập nhất là 110 khối linh thạch lấp lánh. Hắn từng nghe nói mỗi khối linh thạch đổi được cả ngàn linh tệ, lại có thể dùng trực tiếp để tu hành. Đây không chỉ là tiền mà là mạng sống, là cơ hội để hắn bám trụ lại thành phố này ngay cả khi thất bại trong kỳ khảo thí. Sáng hôm sau, kỳ khảo thí chính thức bắt đầu tại quảng trường dưới chân núi Chân Lý. Không khí căng thẳng đặc quánh lại dưới ánh mắt giám sát của 3 vị tu sĩ trung niên. Linh áp từ họ tỏa ra cuồn cuộn như sóng thần, khiến đám thiếu niên mới đến cảm thấy khó thở, lồng ngực như bị đá tảng đè nặng. Cửa ải 1, đo lường dị hóa, một tảng đá xanh khổng lồ được dựng lên giữa quảng trường. Đây là thước đo sinh tử, quyết định kẻ nào còn giữ được nhân tính, kẻ nào đã bị dị chất xâm lấn. Đợi đến lượt, Hứa Thanh bước lên, bàn tay đặt nhẹ vào mặt đá lạnh lẽo. Trong âm thầm, hắn điều khiển cái bóng đen dưới chân hút bớt dị chất trong cơ thể, che giấu đi sự thật về khả năng hồi phục kinh người của mình. Kết quả hiện lên 43 điểm, một con số an toàn, không quá thấp để bị nghi ngờ, cũng không quá cao để bị loại bỏ. Hắn cứ thế vượt qua cửa ải đầu tiên một cách thuận lợi. Cửa ải 2, thử thách ý chí, ánh mắt của thần. Đây mới thực sự là địa ngục trần gian. Giám khảo lấy ra một chiếc bình cổ xưa chứa đựng tinh huyết pha loãng của thần linh. Khi giọt chất lỏng này rơi xuống đá thử, một con mắt dựng thẳng hư ảo hiện ra, tỏa ra uy áp như thần linh đang nhìn xuống chúng sinh sâu kiến. Áp lực tinh thần khủng khiếp ập xuống như búa tạ. Các thí sinh xung quanh Hứa Thanh lần lượt gục ngã, ôm đầu rên rỉ, thậm chí có người không chịu nổi đã thổ huyết tại chỗ, tâm trí điên loạn vì sợ hãi. Nhưng với Hứa Thanh, áp lực này sao mà quen thuộc đến thế. Hắn nhớ lại ngày hôm đó, khi hắn ngẩng đầu nhìn lên bầu trời, đối diện với ánh mắt thực sự của thần linh, so với đội kinh hoàng khi ấy, do tinh huyết pha loãng này chỉ là hư ảo. Bản năng sinh tồn trỗi dậy mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Hắn không quỳ, hắn quyết không chịu khuất phục trước bất kỳ thế lực nào muốn đè bẹp mình. Vậy là Hứa Thanh gồng mình đối kháng, toàn thân run rẩy nhưng đôi chân vẫn bám chặt xuống đất. Khí huyết trong cơ thể hắn sôi trào như dung nham, bùng nổ ra phía sau lưng, ngưng tụ thành một hư ảnh đen nhánh khổng lồ mang tên Khôi. Hư ảnh ác thần với hai sừng xoắn ốc và đôi mắt tím rực lửa, ngửa mặt lên trời gầm thét một tiếng đầy ngạo nghễ và thách thức. Khoảnh khắc hư ảnh và ánh mắt thần linh va chạm, Hứa Thanh chấn động, khóe môi bất giác phun ra một ngụm tinh huyết, nhưng ánh mắt trên đá cũng tan biến theo. Chứng kiến một màn này, cả trường thi như hóa đá vì thất kinh, ba vị giám khảo giờ đây cũng phải bật dậy, kinh ngạc thốt lên. Khí huyết thanh ảnh, đây là cảnh giới cực hạn mà chỉ có luyện thể đại viên mãn mới đạt được, kẻ này là quái vật phương nào? Với màn trình diễn áp đảo chấn động tâm can ấy, Hứa Thanh được đặt cách miễn thi vòng thực chiến cuối cùng. Hắn đương hoàng đạt hạng nhất, tận phần thưởng khổng lồ 10.000 điểm cống hiến, tương đương 10 khối linh thạch và chính thức được phân vào ngọn núi thứ 7, nơi nắm giữ quyền lực vùng bến cảng. Đến đây thì cũng hết tập 10 Quang Âm Chi Ngoại. Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.